Tôi xin kính chào quý khán giả truyền hình. Tía tôi là Trần Dung Mến, mẹ tôi là Đinh Thị Liên. Đấy. Còn chị hai tôi á là Trần Thị Kim Nhỏ. Bây giờ em sẽ thử nhắc lại xem em có nhớ đúng không nhá. Dạ. Chị hai Trần Thị Nhỏ. Dạ. Em của anh là Trần Thị Tuyến, anh Trần Văn Thắng và em gái út là Trần Thị Lợi. Còn đây là mẹ anh, bà Đinh Thị Liên. Năm nay mẹ anh là 85 tuổi rồi. Dạ, dạ, đúng không ạ? Dạ. Mẹ anh có 14 lần sinh. Dạ, và dạ. cho đến khi mà anh đi ra khỏi nhà thì là còn có 5 người con thôi. Và anh là ở vị trí này này. Dạ. Có đúng không ạ? Đúng đấy. Đúng lắm. Đúng lắm. Dạ, dạ. Lúc đó là tôi cũng không ngờ được mà tìm thấy gia đình. Tôi tưởng đó là lúc đó là gia đình tôi chưa biết ở đâu. Dạ. Không ngờ. Dạ. Vâng, kính thưa quý vị khán giả, chương trình Như Trẻ của Chiến Ly số 121 có cái tên là Nơi sinh Campuchia hồi hương 1970. Và chúng ta có một vị khách quý ạ. Đúng 10 năm trước thì cũng vào tháng này thì ông Trần Văn Rớt, ông Trần Văn Phương và ở nhà tên là Rớt thì có đợt đoàn tụ với gia đình ngay trong trường quay này. Và lúc ấy là chúng tôi cũng có thử anh một chút, thử xem anh có nhận ra không. Và tất cả mọi người khán giả thì đều có muốn hỏi là vậy thì ông Phương, ông Rớt từ lúc gặp gia đình đến giờ thì cuộc sống thì như thế nào? Báo cáo với chị là từ ngày gặp gia đình giờ coi nói chung cái tâm trạng của tôi là phấn khởi, yên tâm, là tin tưởng vô cái vấn đề là Đảng Nhà nước cho mình tìm thấy gia đình. Chương trình giờ này là tôi thấy phấn khởi và đồng thời là cũng làm kinh tế, xây dựng nhà cửa, coi là cho con cái và gia đình giờ này cũng khang trang sạch đẹp cả. Dạ. Dạ. Anh chị làm thế nào mà làm được như thế ạ? Dạ. Mua được đất cho con này, cho tiền con gái này, làm sao mà làm thế được? Dạ, cũng báo cáo là chị đã gọi là cái lương tâm là phấn khởi rồi, thoải mái rồi, làm cái gì cũng được. Có nghĩa là làm ra tiền rồi, gọi là cái việc gì là trồng cấy rồi chăn nuôi rồi là thu nhập nhiều món, mình mới sắm sửa mua đất mua cát cho con tài quá. Dạ. Tại vì là anh là thương binh hạng nặng, bệnh binh hạng nặng đúng không ạ? Và chị thì làm cũng có bệnh trong người nữa, cũng không có làm đồng được. Và cuối cùng thì anh chị đã anh chị đã làm kinh tế bằng cách là làm vườn, nuôi thỏ, nuôi gà. Vậy mà xây được nhà máy bằng này, rồi mua được 2.000 mét vuông đất cho con trai đúng không ạ? Vâng, thế là rất là... Vâng, đây làng của anh đây này. Dạ, đúng đó. Anh có nhận ra không ạ? Có nhận được. Vâng, thế bây giờ thì chúng ta sẽ nhờ các phóng viên của Đài Phát thanh Truyền hình Ninh Bình, các bạn đã đến nhà anh chị và bây giờ sẽ cho chúng ta xem là cuộc sống của anh Trần Văn Phương, tức là anh Trần Văn Rớt như thế nào. Trước thì ông ấy về là ăn dưỡng với đại học văn hóa ở trong trường thương binh Hòa Bình rồi, mà bây giờ là chưa tìm thấy gia đình, không biết là có còn ai không, cũng băn khoăn bủi ngùi lắm, nên là đồng ý lấy anh ấy xây dựng để về đây. Thì vùng này là vùng chiêm trũng thì làm ăn khó khăn lắm, vất vả lắm, mà anh ấy chịu khó, anh ấy hiền lành, anh ấy vượt được hết. Suốt ngày đi mò cua bắt ốc, đi diu ngoài đồng ấy. Anh ấy thì anh đau bụng, vừa bị thương nặng lại vừa đau bụng nặng, đau dạ dày. Cứ làm đến đâu làm tí xong lại đứng mửa xong lại làm. Thì nghĩ là thương lắm mà không làm thì không được. Bây giờ con nó còn bé. Sau khi giải phóng thì là viết 30-40 lá thơ gửi vào trong đấy, nhưng mà họ cứ chụp dấu không có người nhận lại gửi ra. Ông chú ruột em bố ấy, là ông ấy quan tâm lắm, ông thương lắm, ông cứ bảo là tôi bán lợn để đi cho anh vay tiền để anh đi tìm gia đình. Từ ngày mà Đảng Nhà nước thành lập cái chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly thì thấy vậy tôi mới viết thư gửi lên. Từ ngày là gửi lên thì tính như vậy là thời gian có 11 tháng. Chương trình báo như vậy là để vào để tham dự chương trình thì ông ấy cứ bảo là hỏi ý kiến tôi là có nên đi không, tiền nong bây giờ là chưa có mặt đồng nào. Thế là tôi bảo là ông cứ đi, tôi xuống tay vay tiền của cậu nó cho ông đi. Bây giờ là chắc là họ tìm thấy cái manh mối gì đấy, cho nên là cơ hội chỉ có một lần này nữa thôi.
Vậy là đến tối hôm đấy là anh bảo bà ở nhà bà mở tivi là cả làng cả xóm anh em ở bên ngoại là điện hết. Lúc bây giờ cảm động lắm, dân làng anh em là hỏi thăm, người nào cũng bảo chúng tôi mừng vừa chảy nước mắt, thương chú ấy. Cô Miên ngồi cô khóc, cô chảy nước mắt cứ khóc, thương bảo. Bản thân tôi ấy là được là một lần là như vậy là cha mẹ sinh ra, mà đến lúc chương trình tìm thấy là một lần coi là chương trình sinh ra tôi lần nữa. Và cái nguồn vui này đúng là chú nó hồi sinh lại. Như thế là tự nhiên nó có một cái chuyển biến mà nó thoải mái lắm. Và con người ngày nay đấy, gần 70 tuổi mà trông vẫn khác hẳn. Về một cái nguồn vô cùng phấn khởi, đúng là một nguồn vui bất tận thật đấy. Vâng. Và mọi người về hỏi vậy anh gia đình chương trình họ tìm được gia đình nhà anh vậy thì hết bằng nào tiền. Anh về anh bảo là chương trình không lấy một đồng nào, chương trình đánh hộ cho hết, không có phải mất đồng nào hết. Vậy là cả làng họ phấn khởi, họ mừng lắm, họ đến họ Cụ ăn Đinh mừng, Thị họ mừng Liên rỡ cho. đã 85 tuổi khi gặp lại con trai. Niềm vui này đã giúp cụ có thêm nhiều sức khỏe và cụ ra đi viên mãn sau đó 9 năm. Mẹ ra được gần 2 năm, bà phấn khởi lắm, bà lúc nào bà ôm con dâu chồng bà thơm, bà phấn khởi, bà thích lắm. Vậy, bà ra bà bảo ở đây chỉ có lạnh một tí thôi nhưng mà rau dợ rồi cái gì cũng sẵn, bà thích lắm. Bình Phước đấy là con cháu mà cậu không vào thì thôi, cậu vào là tập trung đến là quây quần đông đủ lắm, con cháu phấn khởi mừng rỡ, lúc nào cũng điện ngược điện sôi. Dạ vâng, đây là thẻ thương binh của anh đúng không ạ? Dạ. Thẻ thương binh này thì rất là đặc biệt, được làm vào năm 83 và trong này có ghi là nguyên quán là Phèn Đen, Kampong Thom, Campuchia. Dạ, đây là nguyên quán của anh được ghi là như vậy. Và hôm nay là chúng ta đang nói đến một câu chuyện liên quan đến cái gọi là biến cố vào năm 1970 khi mà Lon Non lật đổ quốc vương Sihanouk và tiến hành cứu nạn gọi là cáp ruồn, là chặt đầu người Việt. Theo cái thống kê thì là vào thời điểm từ tháng 4 năm 1970 cho đến tháng 7 năm 1971 thì Hội Chữ Thập Đỏ đã tính là có tới 271.000 người gốc Việt ở Campuchia đã phải chạy ồ ạt qua biên giới, được đưa qua biên giới về một cái nơi mà thực ra là họ có nhiều người trong họ, số họ là chưa bao giờ đặt chân tới, chưa bao giờ biết tới, bởi vì là 2-3 đời là đã được sinh ra ở Campuchia. Và cho tới nay thì tuyệt đại đa số họ vẫn còn ghi ở trong những cái căn cước, trong những cái giấy tờ nhân thân của mình là quê quán hoặc là nơi sinh là Campuchia. Sự kiện khiến cho hơn 250.000 người gốc Việt cùng một lúc trở về nơi mà có thể cụ cố của họ đã từng sinh sống, còn họ thì chưa bao giờ đặt chân đến. Chính là vụ đảo chính của Lon Non Sirik Matak nhằm vào quốc vương Campuchia Sihanouk tháng 3 1970. 250.000 người di chuyển trong cuộc cáp ruồn ly loạn đã là một chiến dịch điển hình cho việc tái định cư khẩn cấp. Và cho đến nay vẫn còn tiếp tục đặt ra những vấn đề về nhân thân, bản ngã, về sự tha hương, về sự kết nối cội rễ. Aux échos de la déroute sud-vietnamienne a répondu ici il y a 3 jours. Nạn cáp ruồn do Lon Non tiến hành công khai mở màn từ đây, bằng vở diễn bài Việt. Cả hai Đại sứ quán Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Việt Nam Cộng Hòa là hai điểm đầu tiên bị đám đông do Lon Non hậu thuẫn đốt phá. Hồi nhỏ mà ở Phnom Penh á, ở Đại sứ quán Việt Nam, thỉnh thoảng tôi cũng hay đi qua Đại sứ quán, tôi đứng ngoài hàng rào tôi coi Đại sứ quán mình chiếu phim Việt Nam coi đó, coi như phim nguyên chỗ chứ tôi mới thấy mấy khi theo cách mạng á thì cũng coi từ cái chỗ coi phim á. Cái lúc mà mới là bùng nổ chiến tranh cái là bà con người ta sơ tán, người ta chạy tán loạn hết á. Gia đình sơ tán kéo đồ chạy vô nhà máy rồi. Chạy tôi bỏ về nhà, tôi mới lấy đồ để nấu cháo để cho bộ đội ăn. Cái tối tôi xin mấy ông thôi cho tôi đi theo luôn. Mà mấy ông nó không cho đi, mấy ông nó thôi còn nhỏ lắm đi không được đâu. Tôi nói thôi đi được, cho năn nỉ đến mấy ông cho đi.
Nên là năm 73 sau ký hiệp định Paris á, nó ngay 7 núi An Giang đó thì đánh nhau đó còn bị thương. Mới đưa chuyện theo đường dây xã hội chủ nghĩa ra Bắc chị vết thương nè, lúc đó đâu có mổ được đâu. Phải ra Bắc mổ, mình đâu có phương tiện mổ đâu. Ăn dưỡng xong cái thế là mấy ông được cái lớp học có 20 mấy anh em con em miền Nam á. Tức anh nào có quê đâu thì đó. Có mỗi mình tôi là không có quê quán gì, thôi nói giờ cho tôi đi đâu, nhà nước cho tôi đi đâu rồi đó, thế mấy ông đưa về Biên Hòa. Anh Thi là lúc ấy là đi theo sư đoàn 1, còn anh là sư đoàn 9 đúng không ạ? Dạ, tôi sư đoàn 9. Dạ. Và anh Thi thì bị thương rồi được đưa ra Thanh Hóa, còn anh thì ra Ninh Bình. Nhưng mà thực tế ra là như thế, là những người mà lúc ấy đi theo bộ đội để mà được che chở, cũng như là đi theo bộ đội để mà chiến đấu thì cũng nhiều đúng không ạ? Trong đơn vị anh có không? Dạ, có nhiều. Dạ, nhiều lắm. Nhiều người Việt kiều á là thấy cái chế độ đó nó giết người Việt Nam như vậy là căm phẫn rồi, ai cũng đi hết. Dạ. Cũng đi. Vâng. Dạ. Mình nghe tiếp câu chuyện của anh Thi. Anh Thi là bây giờ chưa được gặp người thân. Đó. Tới công bố rồi con kỳ nào cũng vô tới công Buôn Tràm luôn á, vô cái chỗ mà chị Hai ở hồi xưa nhỏ đó, ở đấy cũng hỏi cái gặp cái thằng kia hồi xưa nó học chung đó, mà cả thằng nó có đặc điểm nó mắt nó lé lé đó, mình gặp nó cái là biết liền, nhìn nó ra liền, mới nói tên ở nó nhớ rồi đó. Bây giờ hỏi anh chị tôi đi đâu rồi, tôi nói anh chị là cái năm đâu 70 cũng năm 72 73 vậy, anh chị cũng dẫn nhau đi mất. Giờ thì cũng mong gặp gia đình thôi chứ mong gì đâu. Lúc nào cũng nhớ gia đình, nhất là Tết rồi đó. Giờ không biết làm sao mà được. Tại vì kinh tế nó cũng khó khăn. Nếu mà điều kiện á, mà kinh tế nó có khá đó, có tiền nhiều á, tôi tính coi bên Campuchia lần nữa đó. Coi bên đó phải ở một vài tháng á, tôi mới đi tìm. Bây giờ tiền bạc khó khăn quá, kinh tế khó khăn quá, không biết làm sao mà đi được. Nên cũng... Dạ, anh Thi thì trước là làm cho lái xe cho báo Văn Hóa, Dạ. báo Đồng Nai. Dạ. Anh cũng nghỉ hưu rồi. Dạ. Mà lương hưu thì anh biết rồi, cũng khó đi lắm. Dạ. Nhưng mà rất là tội là cái trường hợp của anh Thi là gia đình là gốc Hoa, cho nên là nó lại thêm một cái khó khăn nữa để mình đi tìm. Dạ. Vâng, thế thì cái sự kiện mà vào năm 1970 đối với cộng đồng là lúc ấy là có độ 400 cho đến 500 ngàn người gốc Việt mà sinh sống ở Campuchia. Thì đấy là một cái sự kiện rất là đặc biệt. Đặc biệt là cái cuộc gọi là hành hương, hồi hương khẩn cấp đó. Nhưng mà sau đó thì nó diễn ra một loạt những cái sự kiện về chiến sự này, rồi là ngoại giao này, rồi trong thời sự quốc tế cũng diễn ra rất là nhiều chuyện, cho nên là số phận của 250.000 đồng bào mà được di chuyển về quê gốc đó thì thực tế là cũng không được chú ý cho nhiều lắm. Và chưa kể là những người đến 4.000 người được tính là đã bị chặt đầu và thả trôi sông Ba Sắc. Rồi số phận của những người mà khi quay trở về đất Việt Nam và thực tế là một cách nào đó họ cũng đang bị ly hương một lần nữa thì cũng không được chú ý nhiều lắm. Nhưng mà khi mà anh nhìn thấy chữ rằng là nguyên quán của mình là Campuchia thì anh cảm thấy thế nào? Anh thấy mình như thế nào? Nhà tôi là cũng sinh ra bên Campuchia. Thế bây giờ là gia đình tôi là thời đó ở đó nhưng cũng bị cái Khmer đỏ, cái Lo Non đó là nó cũng đàn áp lắm. Từ chỗ đó tôi mới căm thù, tôi mới đi bộ đội. Lúc đó gia đình tan tác chạy vô trong rừng. Còn cha tôi thì tôi tưởng là lúc đó tôi đi bộ đội rồi cha tôi đi tưởng là cũng bốc ráp đi về bên đây, nhưng mà cuối cùng thì tôi về tôi thấy là Lo Non đó là kể lại là Lo Non nó cũng một lần nữa nó cũng gây tội ác, nó vô nó bắt bớ người Việt kiều mình á, ở tỉnh Công Thom đó, ở cái chỗ phố Vườn Đen đấy, là nó lôi kéo nó dòng xuồng đi ra biển để nó tàn sát đấy. Thì lúc đó sao cũng may là có du kích mình đó, nó mới bắn cái nó mới bỏ lại, là lúc đó cũng là may được cái du kích mình là đưa về Lộc Ninh, về Lộc Ninh đó. Cho nên là từ đấy mới thoát được cái nạn là nó diệt chủng. Tức là đến năm 70 một lần, đến năm 72 lại một đợt nữa, một đợt đắp ruồn nữa. Và gia đình mình về Lộc Ninh đúng không? Anh không biết đúng không ạ? Và
đến khi mà anh nghe thấy những cái câu chuyện nó liên quan đến ví dụ sau Lon Non, tức là sau cái Cộng hòa Khmer thì là đến cái giai đoạn khủng khiếp là Khmer Đỏ. Anh theo dõi những cái thông tin như thế thì như thế nào? Như một người như thế nào? Như cái tâm của tôi thấy là một lần Khmer Đỏ Pol Pot nó gây tội ác là bản thân tôi cũng thấy căm phẫn thôi, nhưng mà vì sức khỏe tôi không có. Nếu mà tôi mà còn sức khỏe nữa, tôi cũng sẵn sàng đi chiến đấu là đánh những cái thằng gây tội ác đấy là đến hơi thở cuối cùng luôn. Đó, thật diệt chủng. Quá khủng khiếp. Khủng khiếp. Vâng. Điều mà chúng tôi muốn nói là Cái này là cái to á chị. Cái này là con cá cha biển hồ. Sầu đâu chứ gọi là sầu đâu á, ăn như mắm me, đặc sản của Campuchia. Ba mẹ là từ bên đó, giống như mấy bác này 70 hồi hương về đây. tính tới năm 1975, sau ít nhất 2 đợt cắt ruồn dữ dội do chính quyền Lon Non tiến hành, đã có khoảng 400.000 kiều dân ta rời Campuchia tìm về Việt Nam sinh sống. Một cộng đồng như vậy là không hề nhỏ bé, tuy lặng lẽ nhưng độc đáo, với những đặc tính như văn hóa, phong cách đến thói quen. Một trong những địa điểm tụ họp của bà con Việt kiều Campuchia là đây, ngôi chợ Campuchia nằm trong con hẻm quận 10 này đã làm thỏa mãn nỗi nhớ mùi vị của những ngôi nhà xưa của họ. Bác làm công tác kế toán cho mấy nhà hàng Tây. Năm 70 lộn xộn mới nghỉ đi hồi hương, đi máy bay đi Từ Túc về tới Tân Sơn Nhất. Trong số 1/4 triệu người gốc Việt tại Campuchia về Việt Nam sau sự kiện 1970, có 80.000 người đi bằng đường hàng không, thậm chí bao luôn cả chuyến. Người Việt ở Nam Vang khi ấy thuộc tầng lớp trên của xã hội. Hồi xưa là mình là thuộc địa của Pháp, mình phải học có tiếng Pháp mình mới ra làm việc được. Hành chánh bình miên là cả nhiều người Việt mình nắm hết. Còn về thương mại thì người Hoa. Ông Lê Quang Út vào năm 1960 đã mở trường tiểu học Ánh Sao ở Nam Vang. Khi hồi hương vào năm 70, ông quản lý ngôi chợ Campuchia này. Bà Kim Dung từng là giáo viên tiếng Pháp và trình dược viên ở Phnom Penh. Thì Việt kiều mình chỉnh nó khỏe lắm, có cái trình độ chút xíu thì vô làm thư ký, làm quản lý. Ông Nguyễn Hữu Hạnh làm bác sĩ bên Campuchia mấy năm trước khi trở về nước, tiếp tục làm bác sĩ trong nhiều bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh. Ông an ninh thì ban giám đốc mới kêu lên nói bây giờ mình tuy là giấy miên, vô dân miên nhưng mà gốc Việt, thành ra không có bảo đảm được cái an ninh cho mình, thì giờ mình tạm ngưng công việc thời gian. Các ông bà đều đã 70-80 tuổi. Thời gian làm việc ở Campuchia đối với họ đều để lại những kỷ niệm đẹp êm đềm. Sự kiện 1970 đã làm ly tán tất cả. Tôi còn mắc một người anh với bà chị dâu, bây giờ 70 đến đi ngã đó về khu trạm về đây rồi lại cũng bắt. Ông Đặng Văn Minh có người em gái lấy người Hoa nên ở lại Nam Vang và mất tích. Chị Mánh là ngồi lúc 1967, đám cưới của tôi là cổ ngồi của cô Tiền. Sau này đám cưới của cổ nè, ở nhà hàng Quốc Mẫn. Để sau 71 đó rồi tụi về đó rồi mất tích luôn tới giờ. Tôi muốn tìm, nhưng mà gia đình của chồng cổ có thể còn ở Campuchia, tỉnh Campuchia, có vườn sầu riêng ở Campuchia. Chúng tôi bắt đầu chuyến đi một dọc các địa điểm tại Đồng Nai và Bình Thuận để tìm hiểu xem đồng bào từ Campuchia trở về nửa thế kỷ trước mà nhiều người hiện nay vẫn còn chia lìa với thân nhân, hiện đang sống ra sao. Từ thành phố Hồ Chí Minh đi cao tốc đến Dầu Giây rồi sang xã Suối Cát của huyện Xuân Lộc.
chúng tôi đến giáo xứ Russeikeo vào lúc 5 rưỡi sáng thì buổi lễ sớm cũng đã vừa xong. Russeikeo, cái tên đặc biệt chứa trong nó một phần lịch sử của người Việt sang sinh sống tại xứ Cao Miên. Tại đất nước lấy Phật giáo làm quốc đạo là Campuchia, cộng đồng Công giáo ở nước này chủ yếu là người gốc Việt. Thực tế này bắt nguồn từ thời vua Tự Đức gia tụ cấm đạo Công giáo rất tàn nhẫn. Năm 1861, số đông người Công giáo Việt Nam đã theo cha xứ sang Campuchia lánh nạn. Đến 1862, các cha Thừa Sai Paris đã quy tụ giáo dân tại một làng trên bờ sông Mekong. Và một năm sau, giáo xứ Russeikeo thành lập. Ban đầu có 1.800 giáo dân người Việt. Russeikeo, tiếng Khmer có nghĩa là con đường tre màu mỡ. Nhiều thế hệ người Việt đã lớn lên tại vùng đất màu mỡ với con đường rợp bóng tre này. Sau thời điểm đó là thời điểm thực dân Pháp đưa người Việt sang Campuchia làm đồn điền, làm ngư cho đến làm công chức và tư chức trong các hãng xưởng là do người Việt cần cù chịu khó. Có giả thiết, từ Duôn vốn có nghĩa là nhanh nhẹn, chứ không phải là man di như sau này được hiểu. Từ giữa những năm 1960, người gốc Việt bị o ép, cấm hầu hết các việc làm, dần dần cấm nhập tịch. Riêng giáo xứ Russeikeo tới năm 1970 có khoảng 10.000 giáo dân. Cuộc cáp Duôn do Lon Non tiến hành một mặt đã tiêu diệt cộng đồng Công giáo ở Campuchia vào thời điểm đó. Chánh xứ Russeikeo dẫn đầu đoàn thuyền 300 chiếc xuôi dòng Mekong về đến đất Việt vào tháng 9 1970. Nó vô nó đập phá nhà thờ Russeikeo ngay trong cái ngày Tết Miên, không dám ra đường nữa. Cái xác nó trôi gì, mấy người đàn ông bị chết đó, rồi trôi về ở Phú Lương, mấy người Việt Nam cái dưới này nè, thấy vậy mới lên trước thì còn số đồng bào. Gia đình của ông Hai Lòng trước kia làm nghề chài lưới, sống bên kia bờ sông Mekong, đối diện nhà thờ Russeikeo tại Nam Vang. Cả gia đình ông đã bị giết hết. Thì hoàn toàn cái sống biển là bị bắt, đường ông là bị giết hết. Ông may mắn trốn thoát và về Việt Nam vào tháng 7 năm 70. Cái chuyện sự tích của cố mình thì chả biết được. Khi bà mất là bà 90 tuổi ở trên Miên luôn. Sanh đẻ trên Miên, giờ chết tại trên Miên. Ở đâu nghe đó. Thế bây giờ nói là quê thì cô nói đâu là quê ạ? Quê miền Nam là về miền Nam là quê miền Nam, còn ở Miên là quê Campuchia. Dạ. Bởi vì thường ngày là làm giấy tờ này kia là hỏi quê đâu là quê Campuchia. Là mình có nghề là nghề biển làm cá thôi. Thế đến lúc mà về đây ở cái đất này không có cá thì các cô sống sao? Thì cũng gãy thôi, gãy mặn tầm bậy tầm bạ luôn, cuốc không biết cuốc vô cẳng không, cẳng giò gì. Người địa phương á, người địa phương mà mướn á, vậy đó rồi về guồng cỏ, người ta mướn mình cuốc cỏ, làm cỏ bắt cỏ này. Ấp Việt Kiều đã trở thành một địa danh hành chính chính thức tại rất nhiều xã và huyện ở miền Đông và miền Tây Nam Bộ. Những nơi được dành để tái định cư 2.500 người gốc Việt từ Campuchia trở về sau biến cố 1970. Xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc có 4 ấp, thì 2 ấp là ấp Việt Kiều, nơi có nhà thờ Russeikeo, và ấp Bình Minh có đại đa số các gia đình là người Miên gốc Việt nhưng họ vẫn tự gọi mình. Tìm nhà theo địa chỉ thư tín thì hẳn là không ai có thể nhanh như các cán bộ bưu điện. Nhà bác Hoa. Ở nhà cô Đỗ Thị Hoa rồi đưa thư á, xong là có thư của cô này, hỏi trường ấp rồi biết nhà cô Hoa. Hai chị em. Hai cô là sinh ở bên Miên. Ba mẹ với em là đó là trên Miên hết chứ không có gì là Miên. Là có chồng về quê là tới ăn Tết là về kiểu hồi xưa là ưa đi bản bái á. Nhưng mà giặc nó đang đánh, nó bắt nó giết. Đi ra đó là không có qua cha mẹ được. Thành ra ở tập trung nhà thờ Russeikeo sống biển. Cho tới năm 70 là nhà nước dưới này lên. Hai bà Đỗ Thị Hoa và Đỗ Thị Gạn mong tìm cha Đỗ Văn Thầu, mẹ Hà Thị Mạnh và các em Thảo, Liêm, Quàng, Thọ. Trước năm 1970, gia đình sống tại Chem, làm nghề chài lưới. Gia đình theo đạo Phật. 3 người con gái lớn lần lượt lấy chồng, đều về biển Hồ sinh sống. Trong khi đó, bà Hoa thì vừa mới lấy chồng hôm trước, hôm sau đã xảy ra các vụ cáp ruồn. 3 chị em đều chạy vào nhà thờ Russeikeo trốn,
rồi theo thuyền về Việt Nam trong các chuyến đi khác nhau. Phải mất 3 năm sau họ mới tìm lại được nhau. Còn cha mẹ và các em Thảo, Liên, Quàng, Thọ không biết có thoát được hay không. Có người nói rằng lính non non đã vào làng và đưa dân làng lên núi chôn sống. Là chỉ có mấy ngày là cưới luôn, cưới xong rồi chạy giặt luôn. Chồng cô cũng là người Việt. Người Việt ở trong biển Hồ cũng là Việt kiều luôn. Phải tôi đừng có theo chồng để trễ chừng tháng nữa tôi ở bên ba mẹ tôi thì có chết chung rồi, đâu có khổ gì nè. Từ xã Xuôi Cát, huyện Xuân Lộc, chúng tôi đi theo đường tỉnh lộ 763. Đi hơn 50 cây số là tới một địa danh mà 20 năm nay đã trở nên khá quen thuộc với những ai quan tâm đến hiện trạng của những người Việt Nam từ Campuchia trở về. Sông La Ngà, Hồ Trị An. Đối với nhiều bà con làm ăn bên biển Hồ Campuchia trở về những năm 90 đầu năm 2000, những địa danh này cũng thu hút hệt như là Hồ Dầu Tiếng ở Tây Ninh hay vùng kênh rạch ở An Giang, Đồng Tháp vậy. Khu bên đó bên Việt Sống Việt Kiều mà bây giờ ở nếu có bè nuôi gì thì ở tàn lan tá lả hết trơn à. Rồi đi tùm lum hết trơn á. Ở trong nước thì nói hay là sống hồi nào tới giờ là bị ở trong kia cũng vậy, sống cái này như đây này. Kiều bào từ Campuchia về định cư ở địa phương á, thì đối với những cái hộ dân mà có cuộc sống ổn định từ năm 2012 trở về trước á, thì địa phương đã làm các cái thủ tục như là đăng ký cho hộ khẩu thường trú, tạo công ăn việc làm. Người dân á, thì vẫn khai là quê quán là Campuchia. Con cháu mà về địa phương á, là mới sanh đẻ thì là nơi sinh là ở Phú Ngọc, tỉnh Đồng Nai, còn quê quán thì vẫn là Campuchia. Cái số lớn tuổi á, về đây người ta vẫn còn cái thói quen đó là quen với cuộc sống trên biển hồ, cho nên người ta sống chủ yếu là cái nghề là đánh bắt, nuôi trồng thủy sản ở trên sông thôi hàng ngày, và cái cuộc sống người ta thì chỉ lênh đênh theo cái nghề như vậy. Kể cả là khi địa phương, chính quyền địa phương là có cái quan tâm cấp đất cho không thu tiền lên trên để cho ổn định cuộc sống, nhưng người ta vẫn phải gắn bó với lại cái làng, cái bè. Nhìn chung thì hiện nay cái số mà còn lại mà sống dưới bè là người ta chỉ có hàng ngày là xuống đó để nuôi trồng thủy sản ở trên sông, còn cuộc sống gia đình là đều ở trên bờ. Qua nắm bắt đối với lại tiếp xúc và nắm bắt đối với số Việt kiều Campuchia này thì khi người ta về địa phương đây cư trú, cái mong muốn người ta là muốn cư trú ổn định lâu dài, bởi vì người ta đã trải qua cái cuộc chinh chiến như vậy thì người ta muốn về địa phương đây là người ta gắn bó là ở đây để cuộc sống lâu dài về sau. Ông Trần Văn Minh sinh ra tại biển Hồ, Campuchia. Ông theo cha hoạt động cách mạng, đến trước thời điểm Lon Non đảo chính, ngư dân gốc Việt bị tịch thu hết dao dựa, thuyền máy. Ông cùng bà con được bộ đội đưa về nước. Định cư trên cạn không nổi, ông lại sang biển Hồ. Đến năm 1993, Khmer Đỏ giết Việt kiều tại Siem Reap, ông và bà con mới quyết định lần nữa hồi hương. Nghĩ đó, ông bà xưa có nói an cư mới lập nghiệp. Để an cư rồi mới lập nghiệp được, còn để đi hoài thì cũng hai bàn tay chắc. Đó, nên tôi an cư từ năm 93 giờ thì gia đình tôi không khấm khá gì cũng là đủ sống, hơn bà con mới về. Năm nay đã gần 80 tuổi, ông Minh vẫn tham gia công tác xã hội ở làng bè Định Quán, nơi có hơn 100 hộ gia đình trở về từ đất Campuchia. Ông đang tìm mọi cách xin cho các cháu đi học. Là bây giờ gia đình ở Việt kiều á, cô nhớ là con đông phải không? Nó khác hơn Việt Nam mình. Có gia đình 4 em, 5 em, 3 em. Về đây lo học được 1 em. Còn 2 em lo không nổi. Tiền học phí lo không nổi. Phải chịu dốt. Thì cũng được 30 mấy em.
Việt kiều về nước sau sự kiện 1970 tại xã Phú Ngọc hiện nay vẫn còn 60 hộ với hơn 300 nhân khẩu tập trung sống ở trên đồi. Ở ấp 2 có một bà cụ đăng ký tìm gia đình ly biệt tại Campuchia trong biến cố 1970. Bà Dương Thị Huệ năm nay đã ngoài 80, vẫn đau đáu không biết cha mẹ, người anh và 3 đứa em có số phận như thế nào. Mẹ của bà người Hoa họ Dương, còn cha họ Cao. Bà nhớ anh tên là Chiêu, 3 em tên là Bá, Tút, Phước. Bà đi lấy chồng về Công Bung Thom. Tháng 4 năm 70, bà về Nam Vang tìm cha mẹ nhưng không còn gặp một ai. 70 về đây, về hết gia đình, chồng con đồ về hết. Thì cũng trong cái xóm đó cũng về chung ở đây với đầy nè. Bà Huệ cùng các con đã gắn bó với vùng đất Định Quán khô hạn này bởi họ không còn biết một nơi nào khác để đi. Có lần bà đã cử con trai đầu sang Campuchia để tìm ông bà dì cậu, nhưng nửa thế kỷ qua rồi, chỉ còn hy vọng gặp lại họ hàng mà thôi. Một cộng đồng mà chừng từ 1/4 triệu
cho đến 1/2 triệu người gốc Việt từ Campuchia trở về thì chắc chắn là một cộng đồng tuy là lặng lẽ nhưng mà là một cộng đồng rất lớn ở trong cộng đồng của chúng ta. Và thế thì đấy, như ông cũng thấy là ở khắp nơi ở trong miền Nam này thì ở đâu cũng có những nơi mà người Việt kiều từ Campuchia trở về sinh sống từ hồi đến giờ. Và thực sự là khi mà chúng tôi đi gặp họ ở những cái ấp như thế, những cái nơi mà họ tụ hợp nhau lại như thế thì thấy là họ thật là hiền lành và thiệt thòi nhiều lắm ạ. Và thế thì như là anh Rớt thì mãi đến khi mà gặp lại chương trình thì anh mới biết được là gia đình mình đã về Lộc Ninh, đúng không ạ? Tại vì quê gốc xa xôi của ông bà là An Giang cơ mà. An Giang, dạ. Và thế sao gia đình mình lại về Lộc Ninh ạ? Trong cái thời gian ở đây là về Lộc Ninh là được cái chương trình thì tôi coi là nhờ chương trình tìm thấy thì tôi mới biết về Lộc Ninh, chứ còn trước đây là tôi cứ ngỡ là còn ở bên Campuchia. Dạ. Thế sau cái đầu ra được cái du kích đưa về bên đây thì mình mới biết chính giờ là cha mẹ mình về đây là mới là quê hương. Dạ. Thế là bây giờ Lộc Ninh là thành quê hương. Dạ. Nhưng mà cái khi mà ở bên xưa là mình là làm ngư. Dạ, làm ngư ạ. Dạ, thế bây giờ thì lại làm dãy này, làm trồng tiêu, trồng điều, vùng đất thì cũng không có phải là trù phú màu mỡ lắm. Làm sao để có thể quen được, làm sao? Trong cái quá trình thì về bên đây là được cái Đảng, nhà nước tuyên truyền đạt khoa học kỹ thuật, cho nên là cái bà con mới biết cách làm ăn. Bây giờ nói chung là đời sống cũng khá giả. Dạ. Có một cái thực tế là ở những nơi mà bà con Việt kiều của mình đang sinh sống thì những cái nơi mà có mặt nước, những cái nơi mà nó giống như cái cuộc sống trước kia ấy thì nó cũng rất là hiếm có thôi. Vâng, thì những một số nơi khác mà bà con mình hay tụ tập lại thì nó là Tây Ninh, An Giang, Đồng Tháp, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Thành phố Hồ Chí Minh cũng có một cộng đồng, Củ Chi có một cộng đồng, Đồng Nai thì là một cộng đồng rất là lớn, Bình Thuận cũng nhiều ạ. Và thế thì trước đây thì bà con mình là hay làm trên mặt biển hồ. Trên mặt nước. Và thế thì sau này thì lại thường là làm dãy, khai hoang. Vâng, như là ví dụ như gia đình của anh Rớt thì là về sau là làm tiêu, làm điều, nói chung là cũng cuộc sống cũng vất vả. Và cái việc mà tái định cư những gọi là kiều bào người Việt ở Campuchia trở về nước thì 40 năm trước hay là cho đến bây giờ thì nó vẫn vậy. Tức là nó là cái việc mà xử lý cái việc thay đổi cái môi trường sống như thế nào để bà con có thể an cư lạc nghiệp. Vâng, bây giờ thì có lẽ chúng ta vẫn tiếp tục một cái hành trình tiếp theo là đi tìm những Việt kiều trở về nước từ Campuchia vào năm 1970 ạ. Từ La Ngà, chúng tôi đi theo quốc lộ 20 để lên huyện miền núi Tân Phú của tỉnh Đồng Nai. Con đường này nổi tiếng dẫn từ đồng bằng lên chiến khu D thời kháng chiến. Và nay là đường huyết mạch nối miền Đông Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh với Đà Lạt, Lâm Đồng. Điểm đến Tân Phú này là kết quả của một cuộc tìm kiếm kéo dài 6 năm với nhiều công phu tra cứu cũng như đi tìm thực địa tại vài chục địa điểm định cư của người Việt từ Campuchia trở về. Năm 1974, có khoảng 300 hộ dân Công giáo, vốn là người Việt từ Campuchia chạy về Trà Nóc, Sóc Trăng sau biến cố năm 1970. Họ đều là những hộ dân nghèo, đông con, sống hiền lành trên biển hồ. Từ Trà Nóc, giáo xứ Kim Lâm của họ lại di chuyển sang một huyện của Cần Thơ. Tới năm 1974, cha xứ đưa giáo dân Kim Lâm tìm tới Phú Trung, huyện Tân Phú. Hồi trước đường nhỏ nó cũng có con đường sẵn rồi, gọi là cũng có con đường rồi sau họ mở rộng ra. Đường mòn đấy, đúng rồi đó. Trồng điều là ở trên đồi trong này chứ không có trồng trầm. 7,5 cây số đường đồi từ nhà thờ Kim Lâm trên quốc lộ 20 vào đến nơi định cư gần 50 năm nay của kiều bào Campuchia trở về, rất gập ghềnh khó đi ngay giữa mùa khô. Càng vào sâu càng thấy rõ sự lãng quên. Ở
Ở đây là khu này gọi là khu gì anh? Khu vực Lâm Miên. Còn tôi là người Việt nhưng mà ở Sanh Đẻ Cao Miên. Thì ra đây cũng có ấp Việt Kiều đấy. Ở đây là có bao nhiêu hộ ở chỗ cái ấp Nam Miên này? Chắc trên 100 hộ. Trên 100 hộ ạ? Đất ở đây nó xấu lắm cô ơi. Không có điện, có đường gì đâu cô ơi. Tồn tại 50 năm, nó vẫn chưa có điện. Đây chưa có điện. Nhưng mà điện không có hả chú? Chưa có điện cái gì trơn á, coi như là từ ngày giải phóng rồi. Rồi coi như là khó khăn lắm mà cũng có báo lên cấp trên mà coi như là cái đường này không mới làm có một khúc ở ngoài kia đó. Còn khúc ở ngoài nhà thờ Kim Lâm á. Nhà thờ Kim Lâm thì xa lắm. Ở trên nhà thờ Kim Lâm. Đây chính là người mà chúng tôi đã tìm được. Bà Quyết, 80 tuổi, sinh ra ở Bưng Cạnh, Campuchia. Lấy chồng sinh được đôi đứa thì xảy ra vụ cáp giùn. Toàn thể gia đình, cha mẹ, anh chị em nội ngoại của bà chạy lên Nam Phan, rồi lên một trong nhiều tàu hải quân Việt Nam Cộng Hòa sang đón bà con về Việt Nam. Bà họ Huỳnh, tên vốn là Quốc. Trong gia đình, bà là thứ tư trong 14 người con. Nhưng nay biết chắc thì chỉ còn có 5 người. 2 người em mất tích sau khi đã định cư ở miền Tây. Lên Tân Trung một thời gian, cha bà nhớ nghề sông nước nên héo mòn. Khi cụ mất, mẹ bà Quốc cũng không chịu sống tiếp ở đây, dẫn 2 con trai là Đậu và Đường mới chưa đầy 10 tuổi sang Campuchia về tá túc ở biển Hồ lần nữa. Từ lúc sang cho đến lúc mất vào năm 2002, cụ Lẻ không có điều kiện về Việt Nam gặp lại các con mình. Với bà Quốc, vùng đất khô hạn này tất nhiên đã trở thành quê. Cha và chồng của bà nằm trong nghĩa trang nhà thờ đã từ lâu. Các con đều không ở được trong sâu này, đều đã tìm cách ra gần lộ hay sang hẳn Bảo Lộc sinh sống. Bà Quốc bặt tin 2 người em, một gái, một trai. Người em gái Huỳnh Thị Quạ, khi hồi hương về Việt Nam mới 13-14 tuổi, nghèo quá phải đi làm mướn, ngày đầu ở Cai Lậy, Tiền Giang. Tới năm 1974, hay tin có trận bom rơi xuống đó, bà Quốc cùng cụ Lẻ lên tìm, không tìm ra xác, nhưng đã nghĩ em Quạ chết rồi. Người em thứ hai thất lạc là anh Huỳnh Văn Sớt. Không biết là năm bao nhiêu, anh Sớt mới lớn lên. Một bên chân bại liệt, anh đã đi theo một cánh cải lương qua nơi ở là Châu Đốc, An Giang. 2 năm sau anh có trở về, nhưng rồi ra đi là đi đến bây giờ luôn. Bà Quốc nói rằng mấy chục năm nay nhớ đến em gái, bà vẫn không nguôi ân hận. Mà tôi nhớ suốt đời tôi đó. Tôi hẳn về là bởi vì tôi không thích cái vụ đó. Bạn buồn không lo. Mẹ thì mua son bỏ hồng, vô tới cửa nhà làm tôi quét. Hận là mình chửi nó em mình mà em mình đi mất tích tới giờ nó chết rồi mình không biết tính sao. Ăn hận rồi. Con chào hai cô. Cô Ó vừa trở về Việt Nam ạ. Dạ. Trước đây thì một phần của gia đình mình ở bên Campuchia hay sao ạ? Hiện nay vẫn vậy đúng không ạ? Ở bên đó thì coi như là còn lại được 3 người, 4 người ở bên Campuchia. Dạ. Và hiện nay thì cô đang làm công việc gì ở Campuchia ạ? Đi làm nấu cơm. Dạ. Công việc như vậy thì có dính nhiều thời gian của cô không? Và lần này cô trở về Việt Nam thì không biết là chú Đậu và chú Đường, em của cô có đi về cùng không ạ? Dạ không. Dạ. 2 em nó vẫn còn ở bển. Dạ. 2 chú Đậu và Đường đang làm công việc gì tại Campuchia thưa cô? Nó đi bơm cát mướn cho anh ta, còn một thằng thì nó đi làm cho Úc Nha Thi. Dạ. Nó phải coi quản xe cộ. Nên... Dạ biết. Thế là 2 chú cũng đang theo dõi chương trình của mình trực tiếp từ Campuchia. Bởi vì trên sóng của Campuchia, tại Campuchia cũng có sóng của VTV9 ạ. Và ngoài ra thì mình cũng có thể theo dõi chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly trên kênh YouTube Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly Official. Và không biết là bây giờ hai cô có thể kể cho con tên của các anh chị em nhà mình từ lớn nhất đến nhỏ nhất được không ạ? Dạ được. Dạ. Lớn á, người anh thứ hai á, thì tên Lý. Người anh thứ ba á, thì tên
Lý. Người anh thứ hai á thì tên Nghĩa. Dạ. Người anh thứ ba thì tên Lý. Chị Tư á thì Quốc. Rồi bắt đầu chị thứ năm tên Diệu. Dạ. Rồi bắt đầu 6. Rồi Cưỡng, Quạ, Diều, Ó, Xớt, Bay, Đậu, Đường. Dạ. Nhà mình rất là đông. Vậy là gia đình mình có Quốc, Diệu, Cưỡng, Ó, Quạ, Xớt, Đậu, Đường đúng không ạ? Dạ. Nè nha, nhớ hết luôn á. Nghĩa nè, Lý nè, Nghĩa, Lý, Quốc, Diệu, 6, Cưỡng, Quạ, Diều, Ó, Xớt, Bay, Đậu là 12 người. Má hồi trước á, thì cũng như nội trợ trong gia đình, với làm cá, làm đồ này kia nọ, với má hay đi làm mụ ở vườn ở quê mà. Ai sanh đẻ thì rước bả đi sanh cho người ta. Hồi trên Miên xuống đây thì mình mới có 13, 14 tuổi vậy. Rồi đến lúc mà xuống đây nhà nước cũng nuôi mình được mấy năm. Rồi mới cho mình tự túc mình đi kiếm sống, rồi đi làm mướn giữ em. Ôi tôi làm tùm lum chân, làm mướn giữ em, làm hồ cũng có, gì cũng có chứ. Nói chung ra là cái gì miễn làm nuôi cuộc sống được thì cứ làm, cứ sống như thế. Gia đình đã nhớ nhầm, bà Quạ chưa bao giờ làm ở Cai Lậy cả. Tới chừng mà giặc nổi lên đó, rồi lưu lạc, rồi cái tới chừng mà tìm được tiền để mà đi về dưới tìm anh chị nữa thì ở dưới đó người ta đi mất tiêu hết trơn. Là từ đó tới bây giờ là tôi không có gặp anh chị nữa. Xong rồi mới gặp chị Nguyệt, rồi năm đó cũng cách đây cả 10 năm có rồi. Rồi giờ muốn tâm sự nói chuyện với chị mới nói là cũng như bên quê chị á, ở ngoài Bắc á, có người cũng tìm bên đội tìm kiếm chị. Tôi nói trời, tôi đâu có biết đâu. Cái chị mới nói thôi để tôi giúp giùm cho. Bà mới kêu đi chụp hình, rồi bà mới làm đơn, rồi bà gửi giùm đó. Thì từ đó giờ cũng lâu rồi thì tôi cũng hết hy vọng rồi. Một hôm ở chợ, bà Hoa gặp một người phụ nữ nói là bà ấy cũng là Việt kiều ở Campuchia về, có biết gia đình bà Hoa và nói rằng gia đình bà Hoa đã chết cả rồi. Bà Hoa tuyệt vọng đến nỗi khi chúng tôi gọi điện tới, bà chưa biết tin gì đã khóc và bảo bà xin hủy hồ sơ. Nhưng mà đến lúc cổ mới thông tin là cho tôi biết là nói tên họ là đúng sự thật như vậy là tôi biết là chị tôi thật sự rồi, không có còn cái gì mà sơ sót nữa hết. Bao nhiêu năm rồi, mấy chục năm rồi. Trong nhà thì cô là giống mẹ nhất. Trời, không biết nữa. Mường tượng không có nhớ được. Còn bà chị Quốc này á là bà ốm lắm, bà cũng như tôi vậy đó, mà giờ không biết chỉ có mập không biết, chứ hồi xưa bà còn nhỏ, còn mà mới có đứa 2 đứa con bà ốm lắm. Ông chồng bà bị bệnh suyễn mà. Bây giờ mong nhất là bây giờ gặp được người chị là quý lắm rồi. Kệ bây giờ miễn gặp được rồi chết cũng được nữa. Vợ chồng bà Hoa không có một mụn con. Trời ơi, em tưởng em tưởng là suốt đời không bao giờ gặp chị ơi. Nhà rất là đông các anh chị em ạ. Gia đình mình lên đi ạ. Đây là các con của cô Quất. Đây là con của chị Tư, còn con của em thì chưa có lên tiếng nào hết. Đời có một mình mấy chục năm nay vậy trời.
Đây ạ, mình ngồi xuống đây đi cô. Cô ngồi xuống đây, cô Quất, cô ngồi xuống đây. Các cô đều yếu cả rồi. Trời ơi, con cháu của tôi đi trời ơi. Mình không nhờ chương trình nữa, nhưng con cháu gặp được gì. Dạ thôi, xin chúc mừng gia đình ạ. Chị nằm đâu? Kính thưa quý vị, mong muốn chân thành của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly đó là được giúp đỡ cho những trường hợp thất lạc có được cuộc sống tốt hơn sau đoàn tụ. Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly mong là những tấm lòng hảo tâm sẽ trợ góp cho những hoàn cảnh cụ thể và nhân vật của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Quý vị hãy gọi đến tổng đài 028 62 64 7777 để chúng tôi có thể kết nối trực tiếp với những trường hợp mà cần tới sự giúp đỡ của tất cả quý vị. Xin được nhắc lại số điện thoại 028 62 64 7777. Xin cảm ơn. Có nhiều người cứ hay hỏi rằng là thế thì chương trình làm việc thì có thu phí gì không ạ? Nếu mà đoàn tụ được thì có thu phí gì không? Thì chúng tôi xin một lần nữa là cũng đã 10 năm nay đã nói rồi, và bây giờ xin nói lại lần nữa là chương trình không thu phí gì. Đây là chương trình nhân đạo, chương trình thiện nguyện, và để mà có được việc đó thì chúng ta có một người bạn lớn, đó là Bưu điện Việt Nam. Bưu điện Việt Nam đang đồng hành với chúng tôi trong không chỉ việc là tìm ở trên thực địa, tìm qua thư tử, chuyển những cái thư tay của mọi người mà hoàn toàn không mất phí đến cho chương trình, mà đồng thời là còn hỗ trợ tất cả những kinh phí mà để chúng tôi đi tìm kiếm bằng công sức của mình để hôm nay có những cuộc đoàn tụ như thế này, và sẽ còn nhiều cuộc đoàn tụ hơn nữa, bởi vì là một cái chuyến đi mà nghiên cứu về Việt kiều bây giờ chúng tôi cũng đã hiểu ra nhiều lắm rồi, và có lẽ là hy vọng là từ đấy chúng tôi cũng có thể kết nối được thêm một số trường hợp nữa. Thưa quý vị, Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly số 121 nơi sinh Campuchia hồi hương năm 1970 sẽ được phát lại trên sóng VTV9 cũng vào khung giờ này, Chủ nhật 2 tuần nữa, tức là vào ngày 17 tháng 3. Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại vào Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly số 122 lúc 16 giờ ngày 7 tháng 4 năm 2019.